One Piece Chapter 1104, Con cảm ơn cha. Nhắc lại một chút về những người thân đã khuất của Kuma với cha mẹ của ông ấy và Ginny. Thánh Saturn vô cùng bất ngờ và chẳng hiểu chuyện gì đang xảy ra khi thấy Kuma vẫn còn đang sống sờ sờ ra đấy. Hóa ra cách đây khoảng 1 tháng, ngày mấy hôm sau khi quân cách mạng cứu được Kuma từ Meridian về thì Thánh Saturn đã kích hoạt nút tự hủy. Vegapunk tự nhủ rằng chả có cái khoa học nào giải thích được là tại sao Kuma vẫn còn hoạt động được và biết Bonnie đang ở đây mà tìm đến đâu. Sanji, Franky và Atlas cũng đang vô cùng bất ngờ khi thấy Kuma. Mặt Thánh Saturn chấn thương sau khi lĩnh chọn cú đấm thôi sơn của Kuma. Thánh Saturn vẫn tỉnh táo và đang vô cùng tức giận. Rồi Thánh Saturn bị đánh bay xuyên đảo sau đòn tấn công của Kuma và làm sập rất nhiều tòa nhà. Lão bị nhấn chìm trong đống đổ nát. Tất cả hải quân ở đó đều vô cùng bất ngờ trước cảnh một ngũ lão tinh bị một cựu nô lệ đánh bay đi. Vegapunk, Atlas, Sanji và Franky nhận ra là giờ họ đã cử động được rồi. Sanji, bé Bonnie không sao chứ? Vegapunk bảo tất cả mọi người hộ tống Bonnie trở lên tầng nghiên cứu Labor Phase để chuẩn bị trốn thoát. Hóa ra Vegapunk đã tương kế tự kế dùng chính công tắc tự hủy để giữ lại tính mạng cho Kuma và không bị biến thành một quả bom di động. Một mặt Vegapunk vẫn theo chỉ thị của Thánh Saturn, mặt khác thì Vegapunk đã làm cái tự hủy đó theo cách tắt nguồn của Kuma đi và cho ông ấy bất động. Sau khi kích hoạt chế độ này thì Kuma sẽ cứ như người thực vật và không có bất cứ chỉ thị nào ra lệnh cho ông ấy được. Vegapunk, có lẽ nào năng lực đặc biệt của tộc Buccaneer không phải là sức khỏe phi thường? Trong quá khứ, họ từng... Bonnie cảm ơn Kuma vì tất cả mọi thứ ông ấy đã hy sinh cho cô bé trong ký ức mà mình được xem. Kuma vẫn ôm Bonnie và bất động. Bên hải quân định truy sát Luffy nhưng khi lùng thì lại không thấy đâu cả. Thánh Saturn đứng dậy từ trong đống đổ nát. Lão ta bị thương nặng và mất tay phải với sừng trái. Tuy nhiên thì khả năng hồi phục thần tốc của Thánh Saturn lại được phát huy và bình phục trong phút chốc. Thánh Saturn chất vấn Vegapunk là tại sao mà Kuma có mặt ở đây được. Vegapunk, ta chỉ có thể nói rằng đó là vì tình yêu thương. Thánh Saturn dùng chân tấn công Kuma thì bị Sanji phá chiêu. Sanji, ngươi không được phép làm hại bé Bonnie thêm lần nào nữa. Vegapunk báo Atlas mang Kuma lên trên tầng nghiên cứu Labor Phase. Franky tấn công Les Thánh Saturn với chiêu Radical Beam. Franky, bọn ta nợ Kuma cả một ân huệ. Chiêu Radical Beam của Franky bắn xuyên người Thánh Saturn nhưng lão ta tiếp tục hồi phục thần tốc. Bất ngờ Kizaru xuất hiện sút bay Franky. Vegapunk nói chuyện với Kizaru. Rồi xem con tim cậu cũng chẳng còn chịu đựng được bao lâu nữa đúng chứ? Thương thay cho cậu, Kizaru. Kizaru bình tĩnh đáp lại Vegapunk. Phải chi hôm nay tôi mang theo kính râm tối màu hơn. Thánh Saturn lệnh cho bên hải quân dùng Basterco hủy diệt đảo Egghead và các chiến thuyền bắt đầu chuẩn bị. Đến đây là hết chapter này. Tuần sau tiếp tục có chuyện.